Mùa đông Nhật Bản tuy có hơi quạnh hiu khi du lịch một mình, nhưng nó có cái gì đó mà khi hoàn thành chuyến đi du lịch solo này về rồi á, thì nó làm Nguyên nhớ lắm, nhớ da diết và muốn quay lại ngay. Và trong chiếc vlog này, Nguyên mời các bạn đồng hành cùng Nguyên qua từng cung bậc chiêm ngưỡng miền đất Nhật Bản nha. Mọi người sẵn sàng chưa? Tôi sẽ chỉ cho mọi người coi một chiếc phòng khách sạn truyền thống Nhật Bản nó sẽ nhìn như thế nào. Vừa bước vào phòng nằm bên tay phải thì mình sẽ có một cái gương. Trời, mọi người mới tìm được khách sạn này Nguyên thích kinh khủng. Kể cả cái hành lang nó cũng đẹp nữa mà nó truyền thống Nhật hết sức có thể luôn. Ở dưới thì sẽ có onsen, đi vô là sẽ phải bỏ giày vô locker và chỉ mang chân đất. Với lại mọi người biết đây là lần đầu tiên Nguyên đi Nhật không? Nguyên bị cái tính nó cũng hơi cầu toàn vào cái vấn đề mà đi du lịch một mình và sẽ làm cái gì trong cái chuyến đi du lịch đó, cho nên là Nguyên kỳ vọng rất là nhiều cho cái chuyến đi du lịch Nhật của Nguyên, cho nên là chưa bao giờ Nguyên đi được hết. Một là cái khoảng mà Nguyên rảnh thì thời tiết nó quá nóng, mà cái khoảng mà cái thời tiết nó tốt rồi thì Nguyên không có rảnh. Bây giờ cái khoảng vào mùa đông cho nên rất là lạnh, nhưng mà Nguyên thôi kệ, bây giờ Nguyên rảnh cho Nguyên đi luôn. Sau đợt này thì Nguyên chọn đi Osaka với lại Kyoto thôi chứ không có đi Tokyo. Nó đủ giúp Nguyên thư giãn hơn và nó chill hơn. Cái này là Nhật Bản mà mọi người muốn đi, cho nên đây là Nhật Bản mà Nguyên muốn đi. Nguyên đi du lịch đó mọi người là Nguyên rất là thích đi bộ. Tại vì đi bộ thì mình mới có thể đi từng cái ngõ ngách, những cái khúc mà những cái quán mà đi taxi không thể nào mà dừng lại được á. Giống như cái này là mọi người, hình như là cái đền. Còn đây Nguyên đang đi ngang qua một cái trường tiểu học siêu dễ thương luôn. Nguyên nghĩ nếu mà so với lại Tokyo thì Kyoto hợp vai hơn với Nguyên nhiều. Tại vì ở đây mọi thứ kiểu nó yên bình mà nó chữa lành thực sự, nó không có ồ ạt, nó rất là im lặng luôn á. Nguyên đang đi trong cái con đường mà Nguyên chỉ nghe tiếng Nguyên với tiếng bước chân của Nguyên thôi á. Trời ơi. Đây là một góc mọi người bán rau, bán trái cây. Kiểu đây lòng tin nó rất là lớn luôn. Người ta kiểu để giá rồi để trái cây là cái bọc ni lông. Mọi người lấy đồ, lấy rau rồi trả tiền vào trong cái ống này là không cần gặp ai hết. Mình đi ngang một cái bảng truy nã của cảnh sát thì Nguyên tò mò không biết tội danh của mấy người này là cái gì, cho nên là Nguyên Google dịch. Cái này là tông chết người xong rồi bỏ trốn từ 2015 tới giờ. Điểm đầu tiên phải ghé của Nguyên là chợ Nishiki, khu chợ có tuổi đời gần 400 năm của thành phố Kyoto. Và ở đây hầu như là món ăn đặc sản nào của Nhật Bản cũng đều có cả. One of this, the salmon. Ở đây Nguyên kêu hai phần, một phần cá ngừ với bụng cá ngừ, cá hồi thì rất là tươi luôn. Cái này là người ta vừa làm ở bên trong người ta đem ra bán luôn mọi người. Nó tươi mà nó mềm như bơ đó mọi người.
Anh quen không? Cái biểu tượng emoji ở trong iPhone đó. One please. Yes. Ok, thì Nguyên mới mua một cây mochi stick, cái soy milk latte nhưng mà là sữa đậu nành. Người biết văn hóa của người Nhật đó là không có được vừa đi vừa ăn hoặc là vừa uống, cho nên là Nguyên ráng ăn hết cái cây mochi đó, rồi lại uống hết sữa, lẹ lẹ đưa cho cô chủ quán vứt giùm luôn. Tại vì ở ngoài đây á, mọi người không có một cái thùng rác nào hết, tại vì người ta không có khuyến khích mình vừa đi vừa ăn với vừa uống á, cho nên là người ta không có để thùng rác để mình khỏi vứt đồ luôn. Đi dạo quanh khu shopping Central thì Nguyên tình cờ tìm được một ngôi đền cổ nằm bên trong khu shopping sầm uất này luôn. Ở đây treo rất là nhiều bản cổ Emma, nơi mọi người ghi lại những lời cầu nguyện và mong muốn thành hiện thực. Gỗ như vậy nè mọi người, xong rồi mình sẽ ghi điều ước của mình ở phía mặt dưới, rồi mình sẽ treo lên tường. Một điều làm Nguyên cực kỳ thích ở Kyoto là mọi người ở đây vẫn luôn chú trọng việc gìn giữ và duy trì sự cố kính, vốn dĩ đã luôn được biết đến của thành phố này. Và điều mà Nguyên mong đợi nhất khi đến Nhật Bản là đây, matcha. Nguyên đang ở tiệm trà Ippodo Tea, thì đây là một trong những hãng trà nổi tiếng nhất của Nhật Bản. Quầy để mua trà matcha nó rất là đông luôn, tại vì họ đang trữ trà trong mùa xuân, thì đây là lá trà rất là tươi. Nó ngon lắm đúng không mọi người? Sữa đậu nành của người ta sử dụng cái loại gì mà nó không có bị át vị matcha chút nào hết. Và cái vị umami của cái matcha này nó rất là rõ luôn. Chờ mọi người nhìn da Nguyên dầu nè mọi người. Mới rờ một xíu trên trán mà vô đai dầu nè. Cái này là tay bên kia. Tưởng lạnh là sẽ khô da, nó càng đổ dầu nữa. Kế bên chỗ Nguyên ở 3 phút có một cái tiệm ramen rất là nổi luôn. Sáng giờ đi ngang qua lúc nào cũng xếp hàng đông là đông. Bây giờ sẽ đi ăn thử. Chuẩn bị đi ngủ. Good morning. Bây giờ là 6:30 sáng, rất là sớm luôn. Mọi người thấy mắt Nguyên đỏ không? Ngủ chưa đã. Nhưng mà Nguyên quyết tâm hôm nay Nguyên phải dậy sớm để Nguyên đi cái chùa Kisomitsu Dera. Đi mấy cái chỗ lạnh lạnh như vậy nè là Nguyên mặc full bộ headset của Uniqlo luôn. Cái legging Nguyên đang mặc có vẫn là headset nè mọi người. Cái headset này nó sẽ giữ nhiệt, nhìn nó mỏng vậy thôi nhưng mà nó giữ ấm siêu tốt luôn á. Thì đây là nước phép mà mọi người, mình không có được uống, nhưng mà chắc là dùng để rửa tay thì được.
xin được lá sâm. Ở bên trường Nhật Bản á mọi người, là cái gì cũng phải trả tiền, kể cả sâm cũng phải trả tiền luôn. Arigato. Ông thần này là ông business, ông thần kinh doanh, cho nên là Nguyên có thỉnh một ông nhỏ về. Cái tiệm bánh này là Nguyên nhớ tới một tập phim mới nhất của Conan. Mọi người biết tập phim Nguyên đang nói tới tập phim nào thì mọi người nhớ comment nha. Lạnh chảy nước mũi luôn á mọi người. Đi lanh quanh khu phố cổ, Nguyên bắt gặp được rất là nhiều món đồ lưu niệm đặc trưng của đất nước Nhật Bản này. Nhìn cái nào cũng muốn mua hết. Buổi sáng hôm đó Nguyên có tham dự một buổi trà nghi lễ của người Nhật do Tea Master thực hiện. Căn nhà của Tea Master nhìn ra khu vườn có tuổi đời gần 1000 năm tuổi. Và để thưởng thức trà matcha giữa khuôn viên này quả là một trải nghiệm rất khó quên của Nguyên. Và hỏi ra mới biết, thời gian học để trở thành một master trà có thể lên tới gần 10 năm lận đó. I'm from Vietnam. Vietnam. Oh, welcome to Japan. Thank you. Yeah. Oh, I see. Thank you so much. Matcha One để pha matcha ở Kyoto rất là đẹp mà lại còn rẻ nữa, cho nên Nguyên cũng mua một cái và rồi đi ăn trưa thôi. Precisei sair pra poder voltar, ver o tempo bem fechado. Chắc là Nguyên không có cưỡng lại được matcha mọi người ơi. Ly thứ 3 trong ngày, kiểu bột dẻo. Pra ver o céu no azul do mar. Precisei perder pra poder ganhar. White. I think this one. Oh yes. Thì chị chủ của cái tiệm thuê trang phục kimono là người Việt. Lúc Nguyên trả đồ là tiệm cũng sắp đóng rồi thì chị nói là trời ơi, Nguyên dám đi du lịch một mình cũng là thứ dữ đó. Kêu nói cũng bình thường chị ơi, tại vì em không có sợ một mình. Trời, cái vườn này là cái vườn trong hồi ức geisha nè mọi người. Thì tối nay Nguyên sẽ coi cái show này. Theo trong cái hồi ức geisha, Geiko là thầy, còn Maiko là học viên thì chưa được lên cái mức geisha. Thì đây là 6 tiết mục cho buổi tối ngày hôm nay. Buổi biểu diễn này thì không được phép quay phim hay chụp ảnh, nhưng Nguyên nghe nói hồi xưa những tiết mục này được tuyển chọn rất kỹ chỉ để diễn cho vua chúa hoặc là những nhân vật quyền lực xem thôi. Điển hình là mặc múa mặt nạ Bukaku và Kiyomai Dance. Trong đó Keiko là geisha đã được đào tạo xong và chuyên nghiệp, còn Maiko là học viên còn đang thực tập. Kế bên Nguyên đây mọi người có thể thấy cô bên trái là Geiko, còn bên phải là Maiko. Mọi người có thể phân biệt dựa trên đặc điểm trang phục và cách trang điểm. Và đây là con phố John, khu phố geisha nổi tiếng nhất Nhật Bản. Và Nguyên kết thúc buổi tối bằng một bữa lẩu shabu shabu truyền thống ấm bụng. Các anh đầu bếp ở đây cũng rất là thân thiện luôn. Thấy Nguyên quay phim nên họ cũng hỏi kênh YouTube của Nguyên là gì và subscribe nữa. Và trước khi ra về, tụi mình còn chụp in một tấm ảnh lưu niệm. Đúng là một đêm đáng nhớ.
Trong quán Nguyên đi ra rồi về rồi, mọi người chạy theo đưa cái miếng này, mọi người nói là cứ bỏ vô cổ vậy nè, nó sẽ làm ấm cơ thể, mà nó nóng thiệt nha. Trời, mọi người không biết cái miếng giữ ấm này mấy bạn nhân viên mua đông mình nó ấm mà nó nóng thật sự luôn, đã lắm luôn á. Cái này Japan are on a manhunt for the suspect of a stabbing attack over the weekend. Từ cuối tuần tới ngày hôm nay thì bên Nhật đang kiểu nhốn nháo cả lên, tại vì có một vụ giết người tại McDonald's. Cái ông này, ổng đi vô McDonald's là ổng lấy dao ra, ổng bặt cái bạn nữ sinh này, mà là hơi sợ. Thì Nguyên đang ở một cái công viên tên là Hibaki để Nguyên quay cửa hàng tiện lợi. Tại vì cửa hàng tiện lợi ở đây ít cái có chỗ ngồi á, cho Nguyên ra công viên ngồi để ăn trưa luôn. Thì đây là lần đầu tiên Nguyên đi du lịch một mình mà Nguyên có cảm giác sợ. Chắc là tại bị tâm lý cái tin tức sáng nay. Với lại cái công viên này nó vắng kinh khủng mọi người. Lâu lâu Nguyên thấy 1-2 người đàn ông đi ra đi vô, tại có cái toilet công cộng ở đây. Còn lại là nó siêu vắng, toàn là cây thôi. Với lại lâu lâu mấy con chim nó cứ bay ngang qua rồi cái lát để nó xào xạc không sợ mình chết. Mọi người biết cả cái chuyến này từ lúc đi tới giờ là Nguyên đánh đúng một màu son này của Shu 958, rất đẹp luôn, ai muốn khen hết. Kiểu nó hợp cái thời tiết lạnh á. Trời đang lạnh lắm luôn mọi người. Ghé 7-Eleven trước mặt để mua cái hit pack miếng làm ấm mà hôm qua cái anh nhà hàng cho Nguyên á. Có một điều Nguyên để ý nha mọi người, mấy cái bạn nữ bên này nè, người ta thích nói giọng dễ thương á. Chắc đó là cái văn hóa của người ta. Và những bạn nam ở đây nè, đa phần là rất là cao. Cái xịt chống nắng này bên đây nổi tiếng lắm mọi người. Và cái này bên đây rẻ chấn động. Thì hôm qua đến giờ Nguyên mua được tầm nhiêu đây món đồ. Đa phần là mấy món linh ta linh tinh thôi. Ok, bây giờ Nguyên sẽ thử cái bột rửa mặt này. Wow, better than sleeping. Bây giờ thì Nguyên sẽ đi ngâm onsen trước khi đi ngủ. Tùy chỗ thì người ta sẽ không cho người có hình xăm vô. Ngoại lệ vẫn có nhiều chỗ tattoo friendly là những người có hình xăm đều có thể vô được. Thì Nguyên có chuẩn bị sẵn một cái miếng dán hình xăm đó mọi người. Nói chung là cũng hơi cực nhẹ nhưng mà nhập da thì tùy tục thôi. Buổi sáng tiếp theo Nguyên có ghé qua một ngôi chùa. Khuôn viên chùa ở đây yên tĩnh và đẹp như một bức tranh vẽ luôn đó mọi người. Và đợt lá đỏ cuối cùng rơi cũng làm cho quang cảnh đã đẹp lại còn đẹp hơn nữa. Chậm lại vài nhịp để cùng chiêm ngưỡng nha. Chùa rất là đẹp luôn, mặc dù vô là không có thấy ai hết, kể cả mua vé là cũng không có người. Mình phải tự giác mình bỏ tiền vô ống tre rồi sống đúng với lương tâm thôi, chứ không có ai kiểm tra mình hết. Bây giờ mình đang đi bộ tới quán để ăn trưa. Sáng giờ chưa ăn gì hết. Okay. Yes. Okay. Ông chú chủ tiệm cứ kêu Nguyên là chụp hình với góc này đi, góc này đẹp lắm. Chú chụp cho Nguyên mấy tấm luôn. Nguyên nói ok, chụp đi không sao hết.
Thì đây là nhà của chú chủ tiệm và chú có một cái vườn rất là đẹp luôn. Đây là bát matcha đầu tiên của ngày. Thì đây là cái lớp matcha thứ 3 mà Nguyên được học rồi, cái workshop thứ 3 rồi. Mỗi lần học là sẽ học được một cái mới. Giống như lần này Nguyên học được là kiểu nghi thức nghi lễ uống trà là phải cầm bát trà bằng tay phải, đặt lên tay trái, sau đó xoay 2 vòng rồi mới uống. Mà uống trong vòng 3 ngụm là phải hết rồi nha mọi người. Khi uống xong rồi á thì mình phải lấy ngón tay mình chùi 2 lần vào miệng của cái tô, chùi hết cái son môi đi á. Nguyên mà có cái vườn như vậy ở phía sau nhà là chắc Nguyên không bao giờ Nguyên rời khỏi nhà luôn. Nguyên sẽ ở nhà suốt. Mưa rồi mọi người ơi. Tự nhiên đi ngang thấy cáp xe tiếp thẹn. Cái mùi gia vị tận rất là khác ở Việt Nam luôn á. Chỗ sushi hồi nãy luôn, nó rất là truyền thống, không có nhận trả thẻ, chỉ nhận trả tiền mặt thôi. Thì hôm nay Nguyên mua được nhiêu đây món đồ. Hồi nãy Nguyên ghé Family Mart mua vội cái chai này. Cái này là bạn nào mà kiểu không ăn rau hay là thiếu chất xơ, uống liền cái này vô. Yeah, mở cửa rồi. Cái cây này Nguyên mua về Nguyên xài thử rồi mọi người, rất là đã luôn. Từ lúc qua Nhật tới giờ Nguyên để ý nha mọi người, hầu hết tất cả nhân viên hoặc là những người bán hàng mà Nguyên tiếp xúc á, đều là các ông bà lão. Mặc dù Nguyên hiểu đây là một phần ikigai của họ và họ thích đi làm, họ thích lao động, đó là một phần lý do làm cho họ sống lâu hơn. Nhưng mà không biết nữa, Nguyên thấy người già làm việc Nguyên thấy rất là tội nghiệp, Nguyên thấy rất là buồn. Buổi sáng này, Nguyên vô tình ghé qua một ngôi chùa siêu cổ kính khi đang trên đường đến một quán tráng miệng truyền thống. Ngôi chùa này thờ 3 vị thần, được biết đến với khả năng ban sức khỏe và chữa bệnh cho những ai đến khấn xin các ngài. Thì Nguyên có mua một cái miếng này để mình cầu sức khỏe, thì Nguyên sẽ cầu cho mẹ. Thì Nguyên định đi ăn cái tráng miệng truyền thống, cái mochi truyền thống của người Kyoto. Xong hữu duyên sao Nguyên thấy cái chùa, xong Nguyên đi vô. Với lại bây giờ Nguyên mới biết cái cách cầu nguyện của người Nhật là sẽ cầu nguyện, người ta sẽ quăng đồng xu vô, đập 2 cái rồi lắc cái chuông. Mochi chín rồi mọi người ơi, thơm lắm luôn. Mochi nướng lên thì mọi người sẽ thấy bên ngoài nó rất là giòn, bên trong nó vẫn dẻo dẻo.
Nguyên đi bộ 15 phút nữa để ăn cái món này, cơm vịt. Đi sợi. Đây là cơm vịt nè. Khách sạn ở Osaka thì những người không biết là Osaka là thành phố rồi, hết vùng ven, hết cây cối, hết yên bình rồi. Hồi nãy Nguyên vừa xuống tàu subway ở ga tàu Osaka là trời ơi nó đông thì là đông luôn, mọi người tấp nập thật sự. Thì Nguyên sẽ có 2 ngày ở Osaka trước khi về lại Việt Nam. Nguyên chưa có dự định là Nguyên sẽ làm gì ở Osaka hết, chắc là sẽ chill và đi vòng vòng. Bây giờ mình sẽ tới Downtown để kiếm gì ăn nha. Nguyên rất là đói bụng, rất là đói bụng. Tôi đang xếp hàng để ăn cái bánh cheesecake núng nang núng nính mà in hình ông già ở trên. Khi đợi 15 phút cho một cái bánh cũng không có tệ. Tới khách sạn rồi, với lại mình về khách sạn để ăn cái bánh cheesecake viral này. Hết khi nó nguội rồi mọi người ơi, cho nên nó hết núng nính rồi. Phiên bản Noel. Wow, kiểu nó tan trong miệng luôn đó mọi người, kiểu nó ngậy mùi trứng thật sự. Hôm nay là ngày cuối cùng của Nguyên ở Nhật Bản. Hôm bữa quay cửa hàng tiện lợi, tự nhiên Nguyên phát hiện cái món này bây giờ Nguyên không thể nào không ăn được. Mà là ngày cuối của Nguyên ở bên Nhật nữa chứ, cho nên Nguyên ráng, Nguyên sẽ tận hưởng nó. Cái này là Famichiki, đây là miếng gà chiên ở Family Mart, với lại cái này là egg sandal. Mà cái sandwich trứng này nó ngon lắm. Nguyên đang thèm matcha nhưng mà ở Osaka thì Nguyên không có biết chỗ nào uống matcha mà authentic á. Cũng có mà làm biến đi quá à, cho nên Nguyên ghé Starbucks luôn. Ok thì passport là hết hạn rồi, cho nên bây giờ Nguyên đang ở trong cái booth chụp hình thẻ tự động. 3, 2, 1, now. Cái máy sấy nhìn lạ gì mọi người, cầm như vậy.